2014, hội cổ nhạc quê hương Sydney Bissell tại Úc Châu. Nhân dịp lễ dỗ tổ cải lương, chúng đệ tử hữu tâm Trường Công Minh Tiến cùng nam nữ nghệ sĩ, nhạc sĩ và thân hữu ái mộ điệu cải lương đồng tâm kính cáo thận thiên giả tổ tri ân tổ nghiệp, ơn tổ thầy con đường không xiết, tưởng ơn sâu ngày dỗ tổ hội về, tôn sư há dễ đáp đền, đạo trọng nghiệp tổ vững bền lưu danh, thiên lương trên đã sẵn dành, sắp bàn hương án tâm thần tạ ơn, ơn khai sáng đắp nền cổ nhạc, công dạy dân giả tạc giữ đời, nhịp nhàng trình giữ sắc son, giọng ca điệu hát văn tuồng đúng khuôn, sông loan dẫn lối muôn bài bản. Sáu bát ba nam dạng tiếng đàn, ngọt ngào giọng tổ sáu câu, hoài lan giả cổ gian lầu khai sinh, dần cổ nhạc bình minh lố rạng, ánh hào quang tỏa sáng trời nam, nặng tình tô thắm cải lương, ý tâm chiêm chở thiện lương, kiết phần hồn thơ diệt ân cần dền sức, cổ kim nhân cử án tề nghiêm, giáo truyền văn hóa những khi, rạng danh thầy tổ chính chi tất lòng, nay hưởng mong sống danh lễ vật, kính cáo lời chân thật tỏ tình, cầu xin thầy tổ chứng minh, ban ân hậu duệ lượm tình, nghiệp duyên kính mừng tổ nghiệp rạng danh ngành sân khấu, cầu chúc truyền nhân thăng tiến hậu cải lương thượng hưởng, cho nhạc lớn lên. Tổ đà chăm chung tuần Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhớ mãi bên nhau. Những ngày này lòng luôn khắc có ký tâm, những tấm lòng nghệ sĩ góp